nhà chung, phiên bản đặc biệt Sống và Yêu sẽ là những trải nghiệm của 8 bạn trẻ tại một bán đảo hoang sơ vắng vẻ, không một bóng người. Họ sẽ phải tìm đủ mọi cách để sinh tồn, vượt qua những thử thách của chương trình. Em rất là sợ. Vượt qua những giới hạn của bản thân để giành lấy chiến thắng với giải thưởng 100 triệu. Cặp đôi tỏ tình thành công sau khi kết thúc chương trình sẽ nhận được một chuyến du lịch nước ngoài do Traveloka tài trợ. Thùy Anh năm nay 23 tuổi, đang là một diễn viên trẻ gây được nhiều sự chú ý với khán giả thông qua những vai diễn ấn tượng trên màn ảnh trong thời gian qua. Diễm My, 25 tuổi, cô nàng từng đoạt giải Á Khôi Miss Áo Dài 2017, Hoa Khôi Tài năng của cuộc thi Miss Việt Nam Beauty 2017. Senia Hokina, tên tiếng Việt là Hồ Khánh Linh, năm nay 29 tuổi, là một cô gái người Nga và đã có thời gian sinh sống ở Việt Nam khá lâu. Công việc của cô nàng là một giáo viên tiếng Anh. Cô nàng cá tính tiếp theo là Nguyễn Chinh, năm nay 22 tuổi. Công việc hiện tại là sinh viên khoa quản trị kinh doanh và quản lý công ty may mặc của gia đình. Tyler Johnson, 28 tuổi, là một anh chàng người Mỹ. Công việc hiện tại của Tyler là giáo viên tiếng Anh và có tham gia làm người mẫu ảnh và các chương trình biểu diễn thời trang. Trần Nhật Trường, 25 tuổi, đang là một diễn viên trẻ. Anh chàng cũng có niềm đam mê lớn trong lĩnh vực ca hát và người mẫu. Hữu Thanh Tùng, 26 tuổi, là một diễn viên của nhiều bộ phim sitcom ấn tượng trong thời gian gần đây và là một diễn viên tiềm năng của sân khấu thế giới trẻ. Ngoài ra, anh chàng này còn có một niềm đam mê kinh doanh trà sữa, thời trang. Nguyễn Huỳnh Trinh, 32 tuổi, với vẻ ngoài thể thao khỏe mạnh, chững chạc. Công việc hiện tại của Trinh là một huấn luyện viên cá nhân, PT. Ngoài ra, anh chàng cũng có duyên với nghề diễn viên và người mẫu. Quy định dành cho các thành viên: 1. Không được quan hệ tình dục. 2. Không được sử dụng điện thoại, các mạng xã hội và tiền bạc cá nhân. 3. Không được rời khỏi khu vực quy định của chương trình. 4. Không được xin thức ăn và nước uống từ người dân địa phương. Những trải nghiệm nơi hoang sơ ngày càng khó khăn hơn với các thành viên. Tùng để ý Chinh, Trường cũng thế, nhưng anh chàng không thể hiện gì nhiều. Chỉ còn lại đêm cuối cùng, liệu rằng những tâm sự giấu kín có được thổ lộ trong đêm nay? Trải qua một ngày đầy cảm xúc, các thành viên có khoảng thời gian nghỉ ngơi và chuẩn bị cho bữa tối cuối cùng trên đảo. Từ lúc đi chợ về, Tùng và Chinh vẫn luôn cạnh nhau. Cái tình cảm nhiều nhất thì chắc mình dành cho anh Tùng. Tại vì mình với anh cũng thực hiện cùng với nhau nhiều thử thách, cũng có nói chuyện với nhau và cả hai cũng có nhiều quan điểm giống nhau. Nói chuyện thì cũng rất là hợp. Đang tìm cơ hội. Ví dụ như không phải hẹn hò hay là nhưng mà cũng sẽ nói cho Chinh biết là mình có tình cảm mà mình thích Chinh. Chắc là do mình là con gái cho nên là cũng ngại bày tỏ tình cảm, với lại cũng chưa biết là cái tình cảm của anh Tùng như thế nào, cho nên là mình có một chút hơi e dè. Tình cảm kế đến chắc là anh Trường, nhưng mà cũng không biết nói sao tại vì nó đang còn ở lưng chừng quá, và mình cũng biết là anh Trường cũng có tình cảm với mình. Nhưng mà cả hai tụi mình vẫn chưa nói chuyện nhiều với nhau. Cảm thấy là Tùng càng ngày thì càng ở bên cạnh Chinh nhiều hơn, cho nên là Trường cũng để như vậy và kiểu cảm thấy hai người cũng có vẻ vui hơn. Có biết Trường thích Chinh nhưng mà không biết Trường có nói gì với Chinh chưa hay là không sao. Trường có nói với Chinh thì cũng đâu quan trọng đâu. Quan trọng là tới bây giờ thì Tùng sẽ nói cho Chinh biết cái điều là ok, anh thích em. Sau những ngày kham khổ, có thể nói đây là bữa ăn hoành tráng nhất của các bạn trẻ. Phá cổ đi và đập cổ đi. Mà ở chỗ này làm bánh này ngon kìa á. Không phải, nó như nhau Nó như nhau anh à. Sài Gòn nó không ngon bằng cái này đâu. Như nhau là có món cản mà anh. Ngoài đảo làm bánh ngon quá trời. Đảo làm bánh ngon hơn. Cái bánh này nó hình như nó cháy hơn, đen hơn á. Bánh quy. Bánh bao. 2 trứng. Này giống trứng ngỗng luôn rồi. Mướp.
Vừa phải thôi. Thôi bậy quá à. Tự nhiên chị nó cũng Leader mới có vấn đề lớn luôn à. Em là gì? Em là gì từ anh? Em nói gì? Em là một cô công chúa nhỏ. Trong đêm cuối cùng này, để những tình cảm được nói ra, ban tổ chức đã đề nghị các thành viên chơi một trò chơi, viết thư giấu tên. Anh Trình, em muốn nói lời cảm ơn anh vì tất cả những sự giúp đỡ của anh trong suốt thời gian qua tham gia chương trình. Cảm ơn vì anh đã luôn sát cánh cùng em. Em mong rằng mình còn có cơ hội gặp nhau tại Sài Gòn. Em chúc anh đạt được những điều mình mong muốn và mọi sự may mắn. Lần đầu tiên thì cho anh gửi lời cảm ơn đến người viết thư này. Mặc dù là không biết là ai trong nhóm mình, nhưng mà anh thật sự rất là cảm ơn những lời chân thành này. Trình đoán có thể đó là Linh, một người bạn rất là dễ thương, một cô gái rất là dễ thương, mặc dù rất là ít nói, nhưng mà nhân Trình biết là Linh một người sống nội tâm rất là nhiều. Trong chương trình này thì chắc anh Trình là một người em nói chuyện nhiều hơn, làm rất nhiều điều với nhau. Thì em muốn lại cơ hội này cho cảm ơn anh Trình và chúc anh Trình tất cả tốt nhất ở cuộc sống. Thùy Anh, chấm. Thực sự rất vui vì được làm quen em trong vài ngày qua. Em có một tính cách tốt và hài hước. Em là cô bé rất năng động và chăm chỉ. Điều mà anh được chứng kiến khi bơi cùng em trên bè. Mưa luôn rồi. Xúc động quá. Mưa. Em biết người này đã viết cho em. Xin cảm ơn. I reminded Thuy-Anh. She was the last 2 days. Her and I have spoken the most, you know. So it was fun to get to know her. And there's just we have a good connection. Her and I have the same humor. So just told her how I appreciate, you know, her having to translate everything, and it's been difficult a little bit because obviously a lot of them don't speak English. So she helped me out a lot. So it was really good to have her here. Hai em, Thùy Anh, hôm nay chúng ta đã có một chuyến phiêu lưu đầy thú vị trên chiếc bè mà nhóm chúng ta đã cùng làm. Có lẽ đây là trải nghiệm thú vị nhất mà anh đã làm trong những nhiệm vụ mà anh thực hiện. Với anh, em là cô gái rất mạnh mẽ và dễ thương. Anh mong em luôn giữ được sự đáng yêu đó. Chúc em những điều tốt đẹp nhất. Rất vui được làm quen với em và mọi người. Thân gửi Thùy Anh. Qua buổi mình cùng nhau vượt qua thử thách ngày hôm nay với Thùy Anh, thì cảm xúc của Trình cho Thùy Anh thì cũng có tăng hơn chút xíu. Thì Thùy Anh tỏ ra một cô gái rất là mạnh mẽ và rất là vì mọi người, cho nên là Trình rất là ấn tượng. Và buổi tối hôm nay thì Trình quyết định viết về Thùy Anh. Hai bức thư của Thùy Anh nhận được thì anh cũng biết đó là ai viết. Tại vì trong cả hai bức thư đều nhắc tới việc làm bè và bơi ra bờ đá ngày hôm nay. Thì mình đều biết đó chính là Taylor và anh Trình. Hai bức thư của mình là hai bức thư nó thiên về tình cảm bạn bè hơn. Và người làm cho mình ngạc nhiên đó chính là anh Trình. Tại vì mình không nghĩ là anh ấy sẽ viết thư cho mình. Thực sự là hôm nay thì khi mà chở bè cũng rất là mệt. Nhưng mà khi mà đến được đích thì rất là vui. Và ngày mai thì cả 8 người sẽ cùng sẽ được trải nghiệm cái sự vui vẻ và khó khăn đấy. Rất là mong mọi người sẽ cùng cố gắng Mà và em sẽ ngồi đầu thuyền để em quạt. Cố lên mọi người. Ok, cho Trình đọc thế ta lên nha. Hôm nay là đêm cuối cùng chúng ta cùng ăn uống, vui đùa cùng nhau rồi. Ngày mai thôi chúng ta phải rời hành trình này, không còn vui vẻ và thực hiện những thử thách, những trải nghiệm.
Nhớ lại những ngày đầu tiên khi tôi gặp bạn, thật sự có một chút ấn tượng. Nhưng tôi lại ngại tiếp xúc và nói chuyện vì bất đồng ngôn ngữ. Nhưng những ngày sau đó bạn đã bắt chuyện và trò chuyện với tôi rất nhiều, khiến tôi không còn ngại khi tiếp xúc. Dù là có những câu từ tôi còn không hiểu nhưng cũng rất vui vẻ. Và tôi hy vọng sau hành trình này chúng ta trở về thành phố sẽ nói chuyện, trao đổi với nhau nhiều hơn để thể hiện, để có thể hiểu nhau nhiều hơn. I'm assuming it's me, but everything she said, I completely agree with her. I really thought she was beautiful. I said it in that she is Depois, but the language barrier was difficult. So I hope to continue talking with her so we can maybe use technology to translate. Everything she said, I agree with. Những ngày cuối thì Taylor có bắt chuyện với em rồi cũng và khi thấy những cái hành động mà Taylor quan tâm mọi người rồi Taylor quan tâm em cũng có mến và xem Taylor một người bạn thực sự, thành ra em muốn chia sẻ điều đó và muốn gửi tới những cái lời đó cho Taylor, đơn giản vậy thôi. Hello anh Trường. Từ hôm đầu em đã ấn tượng về anh vì bộ tóc chóe. Và sau khi sinh tồn với nhau, em thấy anh rất dễ thương, cười rất đáng yêu, rất nhiệt tình và rất tình cảm nữa. Nhớ lời anh nói không? Nếu suy nghĩ chuyện gì, phải chia sẻ, không chỉ giúp mình, giúp mọi người xung quanh nữa, mà còn là mọi người yêu mến sẽ luôn quan tâm, để ý nhau và nhận ra điều khác lạ mà, nên là không biết nói gì, tự hiểu nha. Hi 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 hi. Cảm ơn em. Cái lá thư này thực sự ngay lúc đầu cầm lên đọc là cũng nghĩ chắc đó là Trinh rồi. Vừa nãy thì Thùy Anh có viết thư cho anh Trường và lý do thì thực sự là trong số mọi người ở đây thì số các bạn nam á, thì anh Trường là người hay đùa với mình nhất và có gần như là cùng tần số á, mình đùa gì cũng đùa cùng và cũng rất là vui vẻ. Và mình thì toàn đùa những cái kiểu xàm xí hâm vớ vẩn thôi, nhưng mà anh ấy cũng hùa theo đùa cùng mình thì mình cũng rất là quý anh ấy. Gửi anh Tùng cũng không biết nói gì nhưng mà vô trong này nói. Gửi anh Tùng, đối với em anh là một người thông minh, nhanh nhẹn, tinh tế khi quan tâm tới người khác. Cảm nhận anh là một người sống tình cảm so với vẻ bề ngoài lạnh lùng của anh. Ban đầu em cũng chẳng có ấn tượng gì với anh cả, nhưng những ngày tiếp xúc với nhau thì thấy quý anh hơn và tình cảm dành cho anh cũng có, mặc dù cũng chưa nói chuyện với nhau nhiều, nên là mong sau này mình có thời gian để nói chuyện với nhau nhiều hơn. Rất là cảm ơn em và chắc chắn là mình sẽ nói chuyện với nhau nhiều hơn. Và anh cũng có cảm giác là anh biết ai viết cho anh. Và Tùng biết lá thư là của Trinh. Khi mà anh Tùng đọc thư của em thì em nghĩ chắc anh Tùng cũng biết cái lá thư đó là của ai. Cho nên là thì mình ngồi mình nghe thôi chứ em cũng lúc đó trong đầu cũng không suy nghĩ gì hết. Nó cũng khó tả lắm, có nghĩa là mình cũng thích và mình cũng có cảm giác là Trinh cũng có thích mình, và thì hiện tại bây giờ cảm giác chỉ là cảm giác vui. Mở bài, gạch đầu dòng, chuối, Trinh, vẽ hình trái chuối nữa. Sau những ngày qua thì anh bắt đầu có cảm giác thích em. Để nói là yêu hay làm bạn gái thì thật sự rất xạo, nhưng ngay lúc này thì anh có một cảm giác thích em. Rất vui những lần cùng làm thử thách với em. Thân bài, nếu có cơ hội và chắc chắn là có, mình sẽ tìm hiểu nhau và nói chuyện nhiều hơn. Kết bài, anh thích em, chấm điểm 7, phê bình của giáo viên. Về Sài Gòn mời đi ăn, uống trà sữa, kết bạn. Phây, bút. Phây là cái chữ phây mà bút là cái chữ bút luôn.
rồi vẽ cái xe đạp. Ok. Ok. Này là có đầy đủ thằng mở bài, thằng bài chất lượng luôn. Mặc dù là không biết ai nhưng mà chắc em cũng thích anh. Em nhớ có một vài lần mà anh Tùng kêu sai tên em á, thì em nói bây giờ anh kêu em tên là Chuối đi. Cho nên là cái lúc mà vào lá thư đầu tiên thì anh gọi em tên Chuối, cho nên em nghĩ là chắc lá thư đầu tiên là của anh Tùng. Thì cảm thấy vui, tại vì mình nói lên cảm xúc thật của mình thôi. Trường cũng cảm thấy cũng không có bất ngờ nhiều. Thật sự thấy xung quanh thì chỉ có Trường với Tùng là để ý và quan tâm tới Trinh nhiều. Trời ơi, Trinh ơi, ghi sai tên em nè. TR là sao? Xin lỗi. Sao ghi sai tên em vậy? Những ngày qua thấy em cùng nhau vượt qua các thử thách, cảm thấy vui nhiều lắm. Người lại có thêm nhiều năng lượng. Ngoài đây trên đảo cuộc sống khác hẳn với bên ngoài đủ mọi thứ. Không biết nếu khi về cảm giác sẽ thế nào, có gì đó cảm xúc sẽ thay đổi hay không. Nhưng càng ngày trôi qua thấy em là cô gái mạnh mẽ và đôi khi có những thứ trái ngược nhau. Điều đó cũng làm cho anh rất bối rối, lo lắng là em sẽ thích một người nào đó khác không phải anh. Kiểu như con tim và lý trí thì khác nhau. Mấy ngày nay cũng ngắm nhìn em suốt thôi, nhưng đôi khi điều mà anh không giỏi nhất là chuyện giao tiếp. Nếu có thời gian hơn cũng muốn nói rất nhiều và chia sẻ nhiều hơn. Mong sau dù có gì thì vẫn luôn tốt đẹp và cùng nhau bạn bè hay là quen nhau cũng được. Nhưng chuyện gì cũng cần có thời gian cả. Đọc xong lá thư đó thì cái nỗi lòng của mình viết ra thì cũng cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Mà trong lúc Trinh đọc thì Trinh cũng xúc động, cũng rưng rưng nước mắt, cho nên là cũng không biết là như thế nào. Em cũng xúc động khi mà đọc tới cái dòng đó thì em cái cảm giác mà sắp xa mọi người á, nó tự nhiên nó trực trào lên, cái em nghẹn họng. Cái cảm xúc trong lá thư đó thì nó cũng hơi trầm và hơi buồn. Và em thấy anh Trường thì 1-2 ngày gần đây thì anh cũng khá buồn, nhưng mà khi mà em hỏi thì anh Trường chỉ cười và không chia sẻ gì thêm. Sau bao ngày lặng im, đêm nay Trường lại có cơ hội nói chuyện với Trinh. Em hỏi mà anh đâu có nói đâu, cứ cười thôi. Tại vì anh cũng không biết nói gì nhiều, nhưng mà gặp cái người mà mình thích thì không biết nói gì nhiều nữa. Mà lại thấy em cũng hay đi với Tùng á. Dạ. Rồi cũng thấy hai người thấy cũng vui, cho nên thôi cũng không có, anh cũng không có muốn làm phiền gì nhiều. Nhưng anh hay cảm thấy vậy á, là cũng cảm thấy khó xử nữa, tại vì thật sự thì Tùng cũng thích em mà. Cái đó em chưa biết. Nên anh cũng không biết là cảm giác của em như thế nào, hoặc là thật sự là đối với ai. Nói chung là thiệt sự luôn á, là nói chung là nhìn anh là em thấy vui rồi. Thiệt. Bữa ngồi tảng đá cái em lỡ em hỏi, cái xong anh nói, cái xong lúc đó em mới biết. Em hỏi anh Trường là trong 4 bạn nữ, cảm xúc nói chung là nhỉnh hơn một chút của anh là bạn nữ nào? Có cảm xúc nhiều nhất đối với Trinh. Tại em vui đúng không? Tự nhiên anh nói ra cái xong tự nhiên em anh cái tự nhiên kỳ đúng không? Đúng không? Kiểu tự nhiên
nói ra rồi cái xong không nó có tiếp xúc nhiều cái xong rồi tự nhiên cũng không nó- biết. cái xong nghĩ trời ơi, biết vậy mà đó đừng hỏi. Hỏi chi câu khó, cái giờ tự giống như tự làm khó mình luôn. Kiểu là không biết tự nhiên cái mình nói ra xong rồi không biết là em sẽ như thế nào á. Cảm xúc của em dành cho anh nó như là cái gì, thấy anh là muốn tới giỡn cười để vui vẻ vậy á, cái kiểu Hay là muốn tới ôm cái kiểu là thấy là muốn tới giỡn vui vẻ cười đùa vậy đó. Còn cái chuyện đó là giống như là bây giờ mới có mấy ngày cho nên em chưa nghĩ tới. Đâu phải làm người yêu của nhau là vui đâu, có khi là làm bạn với nhau á thì nó vui hơn nữa, giống như nó tình bạn lãng mạn hơn tình yêu đó. Cho nên là em không có quan trọng là tình bạn hay là tình yêu, nhưng mà trong bất cứ mối quan hệ nào thì giống như là nói chung là mình trân trọng nhau là cái đó là rất là quý. Cho nên là nhiều khi thật sự nhiều khi em có suy nghĩ là mình trân trọng bạn bè mình hơn là người yêu luôn. Nhiều khi em cũng có suy nghĩ đó, cho nên là cho nên thì thật sự thì cũng chưa biết như thế nào, thì chỉ cần vậy thôi là em được chỉ rồi. cần giống như là anh đừng có đặt nặng chuyện là mình có đến được với nhau hay không, mình có quen nhau hay không, rồi mình ví dụ mình không tới với nhau rồi anh sẽ buồn hay sao đó. Em ví dụ thôi là em không có thích anh nghĩ như vậy, em thật sự là em không muốn anh nghĩ như vậy. Cái cảm xúc trong trường kiểu giống như nó đang trống rỗng, trường cũng không biết phải làm như thế nào, kiểu trong đầu mình giờ giống như là không có cái gì hết. Ngày cuối này thì về có thể là tỏ tình với nhau, nhưng mà trường cũng đang suy nghĩ là không biết có nên không, tại vì nhiều khi sợ những cái gì quá nhanh quá vội vàng thì nó cũng sẽ không hay không tốt. Nhưng mà nếu mà có tỏ tình thì giờ trường cũng chưa biết phải như thế nào nữa, cho nên là cũng đang rối lắm. Thật ra hai anh em chơi cũng với nhau rồi, tuy không nhiều nhưng mà con trai với nhau thì cũng dễ hiểu, cho nên mình cũng cảm giác mình biết được. Với Trường cũng đã nói chứ mọi người là Trường có tình cảm, Trường mến Trinh. Sau cái này em có thể đi với Trinh một chút đúng không ạ? Vậy là Chinh lại có thêm một cuộc hẹn với Tùng. Buồn ngủ không? Gặp anh tỉnh. Hay à? Gặp anh tỉnh hay à? Thấy đọc cái giấy anh viết thấy sao? Không biết giấy nào luôn á. Giấy nào vậy ta? Không biết thì thôi, chứ anh là anh biết, em biết giấy anh. Ai nói? Hả? Đâu, sao anh biết được? Biết chứ, anh hay lắm, anh nói rồi anh. Nhưng mà em không biết anh viết giấy nào. Không biết thì thôi. Giấy nào vậy? Anh nói thử coi em đoán đúng không? Trời, em đọc, em đoán đi, em đoán là giấy nào? Giấy chấm điểm. Đúng không? Đúng không? Chứ ai biết giấy đó nữa. Em không nghĩ là anh chấm điểm luôn. Hả? Em không nghĩ là anh chấm điểm luôn. Chấm điểm đó là chấm điểm gì? Anh chấm điểm anh chứ anh đâu chấm điểm em. Vậy hả? Cảm giác mấy ngày gần đây tới hôm nay nói chung là cảm giác là thích, cho nên là mình không thể nào giấu. Ví dụ mình không nói xạo, đúng không? Nhưng mà mặt anh vẫn vô cảm. Hả? Mặt anh vẫn vô cảm. Là sao? Vô cảm là sao? Ý là em thấy mặt anh vẫn lạnh lùng. Nhiều khi em nghĩ sao kỳ ta. Không, cái xong em nghĩ là mình giống người ta, cái tính mình với người ta cũng tự nhau. Thì cái xong em mới em cũng hiểu, cho nên em cũng không bớt thắc mắc đi. Sao không hỏi? Giờ em mới hỏi sao giờ? Hỏi sao giờ? Ủa, nhớ cái vụ mà anh lượm 2 con sò không? Nhớ. Rồi chiều anh làm đó hả? Ừ. Bữa anh nói là ai tỏ tình anh cho người đó 1 giây. Không, anh nói là ai mà tỏ tình hay là gì đó, nếu mà ai tỏ tình hay gì đó anh sẽ tặng cho người đó tỏ tình.
Anh nói là ai tỏ tình với anh thì anh sẽ cho người đó 1 giây và anh 1 giây. Em nhớ mà. Nói chứ không phải là tỏ tình, coi như cái này anh tặng cho em, coi như là bạn bè đi. Anh đã từng thích em rồi, chuyện ngày mai hay là chuyện mấy ngày nữa rồi lúc đó anh với em biết, có gì đâu. Thì giống như anh nói, nó quan trọng là anh không nên nói nhiều. Hiểu không? Hiểu. Anh sẽ giữ cái này làm kỷ niệm với lại cái bức thư. Bây giờ đọc thì không thấy gì, nhưng mà thời gian sau đọc thấy mắc cười. Đâu có gì đâu mắc cười, kỷ niệm đẹp mà. Nói chung là không biết nói như thế nào, nhưng mà cái cảm giác trong người mình á, cái thời điểm như thế nào là giống như lúc đó em đã biết rồi, kiểu vậy, đúng không anh? Chắc anh biết cái cảm giác đó đúng không? Mình cảm nhận được đôi chút mà. Đôi khi thì không nói ra hết được. Nó có nhiều cái tác động mình không nói ra hết. Nhiều khi cũng sợ. Sợ gì? Thì ý em là kiểu mình không biết nói sao, hoặc là mình không biết tâm tư người ta như thế nào, hoặc là sao đó. Lỡ khi nói ra, nhiều khi là lỡ khi mình nói ra cái anh phụ anh. Ví dụ như mà lỡ anh nói ra anh phụ anh kêu anh không thích em, anh không có cảm xúc gì với em. Không, thì đó bình thường thôi. Sao bình thường được? Chắc chắn là không bình thường. Ủa thì bây giờ ví dụ như anh nói với em vậy mà em không có gì với anh cũng khóc. Hả? Khóc. Đừng lấy nước mắt để làm người khác mũi lòng. Em giống anh mà. Đôi khi giống quá nguy hiểm. Biết nhận rõ nhau quá cũng mệt đúng không? Em hoang mang là thực sự là khi mà biết có hai người cùng có tình cảm với mình, và em thì em rất là trân trọng hai anh luôn, cho nên là em không muốn làm ai buồn hết, cho nên là em cũng chưa biết nó sẽ như thế nào nữa. Với Chinh, đêm này có lẽ là một đêm khó ngủ. Đêm cuối cùng trên đảo, những tâm tư tình cảm vẫn còn ngổn ngang. Tùng và Trường đều dành tình cảm cho Chinh, khiến cho cô nàng hoang mang. Linh dành tình cảm cho Trinh, còn Trinh thì có chút xao động với Thùy Anh. My có chút cảm mến Tyler thì để ý Thùy Anh. Ngày cuối cùng trên đảo, câu chuyện tình cảm của các thành viên sẽ kết thúc như thế nào? Họ có vượt qua được thử thách cuối cùng, cũng là thử thách khó khăn nhất của chương trình. Mời các bạn đón xem tập cuối cùng của Live and Love, Sống và Yêu vào tuần sau.